So, Tashidele, who is there? I don't hear you. Okay. Please remember your bodhicitta for the sake of the liberation of all sentient beings. You have to unmute yourself, Luan. Unmute, yeah. Yeah. Can you hear me now? Yeah. Yeah. Mọi người hãy nghĩ đến Bồ Đề Tâm của mình, nghĩ đến lợi lạc vì lợi lạc của tất cả chúng sinh. Yes, we must achieve complete enlightenment, and for that purpose, we will now continue studying the 6th chapter of the Ways of Bodhisattva. Và mình phải đạt được hoàn toàn giác ngộ. Vì lý do đó cho nên mình sẽ nghe và tư duy về chương 6 của nhập Bồ Tát Hạnh. Can you hear me clearly? Yeah. Okay. So, for a person who wants to gain, for someone who wants to benefit all sentient beings, it is not proper to have anger and harmful thoughts towards other sentient beings. Để một người mà muốn đưa đến lợi lạc cho tất cả chúng sinh đó, có nghĩa là mình đó, nếu mà mình muốn đưa lợi lạc cho tất cả chúng sinh thì nó không thể nào chấp nhận được nếu mình có cái tâm sân hận đối với một chúng sinh khác. One of the main cause of our anger is that we do not value sentient beings. We do not truly respect them. Một cái nhân chính cho sự sân á, là mình không có giá trị chúng sanh khác, mình không có tôn trọng chúng sanh khác. Because we do not understand their true worth. Tại vì mình không có thực sự hiểu được cái true worth, cái việc làm thật sự của họ. Sorry, em đừng có like cái đó tại nó hết pin làm sao có net. Sorry. Of course, we have some understanding that all beings have been our mother, and so we must be thankful towards them. Đương nhiên là mình có cái hiểu là tất cả chúng sanh đều là mẹ của mình. Đương nhiên là mình phải giúp họ. And that we should be grateful towards them. Phải biết ơn, mình phải có tâm biết ơn đối với họ. But here in this chapter, Shantideva says not only that we should be grateful towards all sentient beings because they have been our mother in many lives, but also for someone to gain complete enlightenment, sentient beings are equally, if not more, equally important to the Buddhas. Thì ở trong chương 6 này, Ngài Từ Thiên không chỉ nhận nói là chúng sanh quá khứ là
mẹ của mình, mình phải biết ơn họ. Nhưng mà nhưng mà Ngài còn nói là ờ, chúng sanh đối với sự giác ngộ mình, ờ, nếu mà nói á, là có thể hơn nữa, là quan trọng ngang hàng với lại Đức Phật. And hopefully that helps. That Ờ, works for some of us. ờ, Mong là cái cái câu đó, cái ý đó nó sẽ giúp cho một vài chúng ta. So, in this whole chapter, he tries again and again to make us understand beings, make us have feeling, sense of gratitude towards sentient beings. Thì ở trong chương này đó thì Ngài Tịch Thiên lại cố gắng lặp đi lặp lại để cho mình có thể cho mình hiểu vị trí của chúng sanh, và và mình khởi được cái tâm tôn kính chúng sanh. And then again, here he uses the next one is he uses devotion as a reason. Thì ở đây Ngài lặp lại là cái phần kế là Ngài dùng tín tâm. He says, if you are devoted to the Buddha, Ngài nói là nếu như chúng ta có tín tâm với Đức Phật, you should act like a servant to sentient beings. thì mình nên có cái hành động giống như là một người hầu của chúng sanh. Because this is what the Buddhas do. Tại vì đây là những cái gì mà Đức Phật làm. They behave like they are the servants of sentient beings. Cư xử như là một kẻ hầu của chúng sanh. Because think about it. Actually, a being who has no sense of self, no sense of identity like we do, who has no anger, no desire, no attachment, not even compassion like we have. Our compassion is very conceptualized. I want to help them like that. They don't have that even. Then, but why is it that everything the Buddha does is for the benefit of beings? Thì một vị mà không có khái niệm của cái tôi giống như mình có khái niệm của cái tôi, và từ bi của Ngài nó không có cái khái niệm tôi trong đó. Còn từ bi của mình á thì nó có khái niệm giống như là tôi muốn giúp chúng sanh, nhưng mà đối với Đức Phật thì Ngài không có cái tôi muốn giúp chúng sanh ở đây. And even though the Buddha is beyond concepts and ideas such as good behavior and bad behavior, good, person and a bad person, Buddha have scolded, criticized those who have harmed others, those who harm others many times. Ngay cả Đức Phật đã vượt qua khái niệm của gọi là khái niệm và ý tưởng về tốt hay xấu, người tốt hay là người xấu. Nhưng Đức Phật vẫn răn dạy hay là chỉ trích những người mà làm những việc tổn hại đến chúng sanh. So it does seem like the Buddha cares deeply about sentient beings. Thì cái đó cho thấy là Đức Phật quan tâm
rất là quan tâm chúng sanh. And so now me, follower of Buddha, who wants to get teachings from the Buddha, who wants to be blessed by the Buddha, who wants to be, become a Buddha, how can I mistreat sentient beings and expect to please this Buddha? Thì ở đây mình là một người theo Phật, mình muốn nghe giáo pháp của Phật, nghe lời dạy của Phật. Mình muốn được sự gia trì của Phật và mình muốn trở thành Phật. Thì một người như mình thì làm sao mà mình có thể đối xử tệ với chúng sanh rồi mình lại muốn hài lòng Phật được. So the 27th stanza, if you read again, dengi desi chaba ni jin rangde anda drupang dengi do jiten dunga salvang dengi de te thaki tado dengi chas. This very thing is pleasing to the Buddha's heart and perfectly secures the welfare of myself. This will drive away the sorrows of the world, and therefore it will be my constant work. Tôn thờ Đức Thế Tôn, câu 127. Tôn thờ Đức Thế Tôn đạt mục tiêu giải thoát, xóa đau khổ trần gian là nhiệm vụ của tôi. Yes. Perna Japan Mikashi Kyo Mala Neje Chan Kyo Migyang Rimbo Tang Nujang Sirne Mijete Titar Techik Mayin Chin Jabu Tutup Tei Pung Techin Neje Chun Nyam Chung Wa Gayang Kedu Se Meja Titar Nyawe Suma Tang Tuje Chenan Tei Pung. Two stanzas. Câu 128, 129. Vị đại thần của vua đàn áp hại dân chúng, kẻ nhìn xa trông rộng, chẳng thay đổi được gì, bởi sau lưng ông ấy còn thế lực của vua. So he says, when a messenger or steward of a king harms someone, now this person is not the king. Let's say you actually this is in the 400 verses where the example is that a king sends some messenger to talk to a very big minister. Now these servants of the king, they misbehaves in front of the minister because they don't care. They're the king's servant, and the minister tolerates. Why does the minister, this big minister, tolerates the misbehavior of such a lowly servants? He's not afraid of the servants. He's afraid of the king who is behind these servants. Cái người mà đi truyền lệnh của vua mình gọi là truyền thánh chỉ á, sứ giả cũng vậy, nhưng mà truyền thánh chỉ á, thì giống như truyền thống của mình là giống như thái giám đi truyền chỉ vậy đó, không? Thì thật ra là có một cái bài kinh có 400 câu nói về một vị sứ giả đi truyền lệnh cho vua. Thì sứ giả đây là người hầu của vua ha. Thì đến gặp đi truyền lệnh của vua đến với một vị tể tướng, một vị quan lớn. Thì cái vị hầu này, sứ giả này là thấp kém so với lại vị tể tướng đó. Thì vị đó kiêu ngạo và không có cư xử đúng đắn với lại một vị quan lớn. Nhưng mà cái vị quan đó vẫn nhẫn nhịn. Tại vì nhẫn nhịn đây là không phải vì sợ người sứ giả đó, người hầu đó của vua đó, mà là sợ vì vua. Similarly, when sentient beings
harm us. And even though they are very lowly, like someone you can take revenge upon easily, it will be so easy to harm them back, but you don't do it. Not because you're afraid of these beings, but you're afraid of the guards of hell realm, and you're afraid of the Buddhas and Bodhisattvas who are behind these beings. Thì cũng tương tự như vậy. Đối với một chúng sanh thì mình cho chúng sanh là thấp kém với mình, và mình có thể rất là dễ dàng trả thù chúng sanh khi mình muốn. Thì ở đây muốn nói là mình không có sợ chúng sanh, mà mình lại sợ người cai ngục lính cai ngục ở địa ngục, và mình sợ Bồ Tát và chư Phật. Japotashik tronaya simjin mugu chebai nyongwar jurba kayimba nyaveneba techetam Japotashik gunaya simjin mugu chebai tobar jurba kayimba sangi nijin misithos. Next two stanzas together. Hai câu kế chung, câu 130 và 131. Đối với kẻ yếu đuối đã gây nên tội lỗi cũng không nên tiêu diệt, bởi vì sau lưng hắn là thế lực quỷ sứ đang giữ cửa địa ngục và cửa Phật từ bi. Bởi vậy với chúng sanh ta cần phải phục vụ như ta là kẻ hầu của vị vua dạy cáu. Sự trừng phạt của vua được so sánh nổi chăng với thống khổ địa ngục do quả báo hành động chúng sinh. Imagine that the steward of a king does injury to multitudes of people. Those with clear, far-seeing eyes do not respond with violence, even if they can. For stewards, after all, are not alone. They are supported by the kingly power. Therefore, I will not despise the feeble beings tormenting me. Their allies are the guardians of hell and also the compassionate Buddhas. Therefore, living beings I will gratify as subjects might placate a wrathful king, and yet the pains of hell to be endured through making living beings suffer, could these ever be unleashed on me by all the ire of such a king? Đúng rồi. Đúng rồi. Now he says, when you're afraid of a king and you tolerate the wrongdoings of the messenger of the king because you're afraid of the king, he says, if that is the case, that the king, let's say, is a very wrathful king, and then the people, they're so afraid that they tolerate all the wrongdoings of the messenger, even not only the kings, but even the messenger of the king, because they're afraid of retaliation. If that is the case, he says. Nếu như mình trong quốc gia mà có một vị vua bạo chúa đi, thì sứ giả của vua đến với mình, và sứ giả vua đó, kẻ hầu của vua đó, họ làm những việc sai trái, thì mình vẫn phải gọi là nhẫn nhịn cái sự sai trái đó của sứ giả của vua. Then definitely you have to be very careful towards sentient beings, because he says, if you displease sentient beings, if you harm sentient beings, if you take revenge on sentient beings with anger, you will go to hell realm.
in your next life. Such a thing a king can never do to you. Worst thing the king can do you is harm you in this life, for which we are so afraid that we do whatever possible to please these kings. Whereas harming sentient beings will bring us hell realm, and such a harm hundreds of kings cannot bring. Thì cũng tương tự như vậy. Ờ, Chắc chắn là mình không thể hại chúng sanh. Ờ, Tại vì khi mà mình gọi là một vị vua mà bạo chúa đó, mình sợ họ, mình nhẫn nhịn với họ, thì nó họ có hại mình, chỉ hại mình đời này thôi. Nhưng mà đối với chúng sanh mà mình không nhẫn nhịn chúng sanh, mình không có mà mình trả thù lại họ đó, thì cái hại đó, nó sẽ đưa mình đến địa ngục, và nó sẽ cả trăm vị vua bạo chúa cũng không hại mình như là cái hại do mình không nhẫn nhục được với chúng sanh, mà mình trả miếng lại với họ. Yes. So, if you displease a king, the king can harm you, but he cannot harm you as much as going to hell realm if you displease sentient beings. That is the meaning. A king cannot harm you as much as pain of sentient beings can harm you. Exactly in this way, if you please the king can help you in this life. But if you please sentient beings, you gain Buddhahood, and that a king can never do. Nếu như mà mình Next stanza. mình không I try to remember everything, put too easy to understand. Nếu như mà mình nhẫn nhịn, mình làm hài lòng vị vua, thì vị vua đó sẽ ban ơn cho mình ở đời này. Và đối với chúng sanh, hay là mình làm Phật lòng vua, thì vua sẽ hại mình thì chỉ đời này thôi. Nhưng mà đối với chúng sanh á, mà mình không làm hài lòng chúng sanh á, thì mình sẽ bị đọa nhiều đời. Nhưng mà khi mà mình làm hài lòng chúng sanh á, thì chúng sanh sẽ đưa mình đến Phật quả. Mà cái lợi khi mà làm hài lòng chúng sanh á, cái lợi đưa đến á, mà tất cả các vị vua khác không thể nào cho mình được, nó là lợi của nhiều đời sau khi mà mình làm hài lòng chúng sanh. Yes. Simji, yeah. Simji migu chepaye, nyawar jirba kanya ba nyawar nibote, jabutachi guna ya simji gubar chepaye, tobar jirba kanya ba sangi diji misido, simji guli chungwa ya maung sangi dubtachi sedi nye la pal chen dan tada chi jiru chi matons. Two stanzas that I have read. Hai câu cuối là 133 và 134. Khoan nói đến Phật quả, kết tụ từ hành động. Quý trọng mọi chúng sanh ngay trong cõi đời này, kẻ nhẫn nhục nhận được bao hạnh phúc tràn đầy của một vị đế vương, ví như được danh vọng, được sắc đẹp vui tươi, được sức khỏe trường thọ. And even if that king were pleased, enlightenment he could not give to me, for this will only be achieved by bringing happiness to beings. No need to mention future Buddhahood, achieved through bringing happiness to beings. How can I not see that glory, fame, and pleasure, even in this life, will likewise come? So he says, when you abandon anger, to serve sentient beings, and when you do serve sentient beings, of course, in future you will gain Buddhahood, that's for sure. But
Even in this life, you will get fame, you will get wealth, you will get loyalty, respect, and love of beings. Why can't you see that? Ờ, khi mà mình sorry, you repeat it again. Would you like to forgot? When you abandon anger, Yeah, okay. Khi mà mình từ bỏ được sân hận á, thì you can enlightenment. yes, for sure. Thì mình sẽ đạt được giác ngộ. Thì cái lợi ở đây là mình sẽ được danh vọng, được giải thoát, được sức khỏe, được sắc đẹp. Ultimately, you will gain enlightenment, that's for sure. But even in this life, there's going to be so many benefits. Thì tuyệt đối là mình sẽ đạt được Phật quả, nhưng mà ngay cả đời này mình sẽ được rất là nhiều lợi lạc. Because when you tell someone, oh, you should abandon anger, you should let others win, you should accept, it's okay sometimes to accept defeat. When someone harms you, you do not harm back, you accept the defeat. Then people think, oh, that's going to be a very sad, difficult life, very poor life. But actually, it's the opposite. You will have more friends, and you will have more gains. À, khi mà mình được nói là mình phải từ bỏ sân hận của mình, tại vì đôi khi á, mình phải để cho người khác thắng và mình phải chấp nhận thua cuộc. À, thì có những người xung quanh họ sẽ thấy là mình cái cuộc đời mình nó sẽ rất là buồn, và kiểu giống như là mình hèn vậy đó. Nhưng nó lại ngược, kết quả nó lại ngược lại như vậy. Thật ra là khi mà mình từ bỏ được sân hận và mình để người khác thắng á, thì mình sẽ được rất là nhiều bạn bè xung quanh và mình có một cuộc đời rất là hạnh phúc. Kortse sube zesoda nemepadan tapai shindu yurinsodan kolojurve dejetops. For patience in samsara brings such things as beauty, health, and good renown. Its fruit is great longevity, the vast contentment of a universal king. I have read already The last because stanza. the translation we have a little bit mixing. Okay. Yeah. Then it says, so this is, I guess, is important that when you tell someone that, oh, you should be patient, you should not get angry, by focusing on an ultimate result, by focusing on next life, then many times it may not work because they may not be really truly interested in Buddhahood. Most of us are like that. Thì khi mà nói đến là mình phải nhẫn nhục, mình phải từ bỏ sân hận, thì và kết quả tuyệt đối là Phật quả. Nhưng mà đối với mình á, thì nhiều lúc nó không có, gọi là nó không có thấm vô được trong mình, tại vì mình không có gọi là hứng thú đến kết quả của Phật quả. We want Buddhahood, we know it's something that we should want, but it is not that important for us. Mình muốn Phật quả, mình biết là mình muốn Phật quả cho bản thân mình, nhưng mà đối với mình á, thì nó không có phải thực sự quan trọng. This is very clear. Nó rất là rõ ràng ở đây, có nghĩa là ngay hiện tại mình nói là mình muốn Phật quả, nhưng mà Phật quả đối với mình hiện tại nó không quan trọng, nó chưa quan trọng. Because if we would think that's very, very important, if we really believe it, we would not waste our time like this. Tại vì nếu như mà mình nghĩ Phật quả nó quan trọng với mình, rất rất quan trọng với mình, và thực sự nếu mà mình có nghĩ như vậy thì mình sẽ không có phí thời gian như bây giờ. We would not think after practicing for 1 hour, we would not think, oh, that's enough for today.
you know. Mình sẽ không nghĩ là khi mà mình tu tập, mình hành trì 1 tiếng, sau 1 tiếng đồng hồ mình nói là nó đủ cho ngày hôm nay rồi. So what it means is that intellectually we know that Buddhahood is something we should really, really want, and Ờ, we want that. But emotionally, we do not really believe it. We cannot really trust it. ờ, thì theo khái niệm kiến thức á, intellectual là kiến thức á, thì mình biết là Phật quả là cái gì mình muốn, mình rất là muốn, nhưng mà theo cảm xúc á, thì mình thật sự mình không có muốn lắm, và mình cũng không có tin vào Phật quả. And so Shantideva, he says, so it doesn't always have to be about the next life. You know, you can see someone gets very angry and is harmful. I mean, you can say, oh, if you do this, you'll be reborn in hell realm in next life. Still, we don't really. I mean, we kind of believe it because it's our culture, it's our tradition. But at the same time, it's not really 100% real for us. You know, this also you see through our behavior. If it is really real, if we really believe in a next life, if we really truly believe in karma and lower realms, our behavior would be very different, but it's not. Và Ngài Tự Thiên nói đây, nó không phải Ngài không phải nói đến đời sau, giống như là thường là khi mà mình sân hận, mình nói đến cái nhân quả của đời sau là à, mình sẽ bị đọa lạc xuống, đọa đài xuống, đọa mà còn lạc đọa đài xuống địa ngục. Thì mình có niềm tin nha, mình có niềm tin về nhân quả, và mình cũng biết, tại vì theo truyền thống của mình á, theo văn hóa của mình thì mình tin vào đời sau, và mình cũng biết về khái niệm về à, cõi địa ngục, những cõi đọa đầy. Nhưng mà mình không thật sự gọi là sao, 100% tin tưởng nó. Nếu mà mình thật sự 100% tin tưởng nó thì cái hành xử của mình hiện tại nó đã thay đổi rồi, nó không phải như bây giờ. So Shantideva says, so it's not just the next life or Buddhahood, it's even in this life. If Cho you nên ngài are kind, if you are patient and tolerant and gentle, you will become famous in this life. Cho nên ngài Tịch Thiên nói là ngài nói là không phải cho đời sau, mà cũng không phải cho Phật quả. Ngay cả ở đời này, khi mà mình hiền lành, mình nhẫn nhục, nhẫn nhịn, à, dễ thương, thì mình ở ngay đời này mình cũng được nổi tiếng, hay là gọi là nhiều người quý mến á. You will have many, you will gain many friends in this life. Và mình có rất là nhiều bạn ở trong đời này, You will be ultimately happy in this life. và mình sẽ đạt được cái sự hạnh phúc tuyệt đối ở trong đời này. And in next life, you will be very, very beautiful. Và đời sau á, thì mình sẽ rất là đẹp. Who doesn't want to be beautiful? Ai không muốn đẹp? Ai cũng muốn người sau đẹp mà không chịu làm việc này đâu. Ờ, Ai cũng sợ nên mình cực quá. ờ, Nga say everyone want next life beautiful, but don't want to do it in this life because it's so difficult, it's so hard. But đời sau muốn trả giá hả? Đời này nó trả giá đó. Because we have to work for us in order to get beautiful next life, but now we just want to enjoy first. It's very easy Thầy nói nó dễ lắm. to be beautiful. Sorry. To be beautiful in next life is so easy. Thầy nói là để mà đạt được đẹp ở đời sau nó rất là dễ.
You just look at the Buddha, Tara, and think, wow, they're really beautiful. Mình chỉ cần ngẫm đến nhìn đến Đức Phật và hoặc là đến ngài Tara và mình có cái cảm xúc là và mình thấy là wow, các vị rất là đẹp. You just look at sentient beings and think, oh, these beings, they're so important to me. I wish I could help them. Và mình chỉ cần nhìn với tất cả chúng sanh và mình nghĩ là tất cả chúng sanh này rất là quan trọng đối với mình, và chỉ cần nghĩ là mình muốn, quan trọng nha, mình chỉ nghĩ thôi là mình muốn giúp họ thôi. You think, I should not have anger towards them. Và mình nghĩ là mình không nên có sân hận đối với họ. That's it. Then in next life you become like, what is famous for the Vietnamese? Korean actors, I guess. Ờ, thì chỉ như vậy là đời sau mình sẽ rất là đẹp. Thì đối với người Việt thì cái biểu tượng gọi là gì? Này em không phải diễn viên Hàn Quốc nào đẹp nhất đối với mình. Thầy nói vậy. You look like Korean boys and girls without any plastic surgery. Mình sẽ trở nên nhìn giống như là người Hàn Quốc, gọi là nam nữ Hàn Quốc vậy, không cần phải qua phẫu thuật. Nhưng mà đâu đây những cái đẹp họ bây giờ là sửa sắc. So, and why is it that? Because in your past life, you valued tolerance. Tại sao như vậy? Tại vì trong đời trước mình đã quan trọng giá trị vị tha và nhẫn nhục. And you respect it so much when someone can become tolerant. Và mình tôn trọng rất là nhiều những vị mà có thể vị tha. And you hope and pray and you try to be tolerant. Và mình mong muốn và mình cầu nguyện và mình cố gắng để hành sự vị tha. Not so that you become beautiful in next life again. Không phải là để đời sau mình được đẹp. But because you really feel that you owe a lot to sentient beings. You owe a lot to Buddhas and Bodhisattvas. And you cannot harm them. It's not proper to do that. Mà mình có cái cảm xúc là mình mang ơn rất là nhiều với chúng sanh, mình mang ơn rất là nhiều với Bồ Tát và chư Phật và chư Bồ Tát và chư Phật. Và chính vì điều đó mà nó không có đúng nếu như mà mình làm hại họ. And since you want to abandon harming sentient beings in your next life, and since you try to avoid harming sentient beings, in your next life, you will have no diseases and illnesses. You will have very little of those. Thì khi mà mình muốn từ bỏ tổn hại chúng sanh, hay là cố gắng không tổn hại chúng sanh, thì đời sau mình sẽ không có bệnh tật, mà hay gọi là rất ít bệnh tật. You will gain fame. Và mình được tiếng tốt. And you will live for a long time. Và mình sống được rất là lâu.
trường thọ. And you will gain all the riches and comfort of a universal monarch. Và mình sẽ đạt được tất cả về tài sản hay là sự thoải mái như là một vị chuyển luân thánh vương. This is the 6th chapter Thì đây là chương 6 of patience and tolerance. của vị tha và nhẫn nhục và vị tha. What is your favorite stanza of this whole 6 chapters now till now? Each one of you. You have favorite stanzas? Yeah, we have read. Mọi người mới tụng mà. Thầy hỏi là cái câu trong chương 6 này, cái câu nào mà mọi người thích nhất, thích thú nhất? Thường tụng You have? Each one of you, do you know? Mỗi người có câu nào mình tụng không? Nói cho thầy biết. Có nghĩa câu nào trong này mình ưng ý nhất á? Start with who is there? Sương, Nga, Dung, Liên, Lung. Oh, where is Phung and Min and these people? Phượng is fly to Vietnam today. Phượng, thầy hỏi tới Phượng với Minh đâu? And Minh is too busy with a business project. Oh gosh. Good. Phượng đi Việt Nam bên hai, còn Minh bận rộn với lại kinh doanh, dự án kinh doanh. All right. I want you to tell me your favorite stanzas. Thầy muốn mọi người nói cho thầy biết là cái câu nào mình ưng ý nhất. Start with Min. Bắt đầu Liên nói. No, need Min. Lin. Lien. Yeah. I always mix Lin and Lien. Same much. Cái câu mà thì khen mình thế là cuối cùng tôi bị khen một thái độ như vậy khác gì trời. No need to explain anything. Just read the stanza. Không cần giải thích gì hết, chỉ đọc câu đó lên thôi. Liên, she says trường hợp nào Hai trên 6 trên 7. Nếu niềm vui của tôi đến từ vui của người. Đây em có trên 7. Yeah. Her favorite two stanzas, 96 and 97. If I happy at the choice of those who take delight, then everyone should be a source of joy to me. When people take delight in the others, why am I not happy at their pleasure? The satisfaction that is mine from thinking I'm being praised is unacceptable to common sense and nothing but antic of silly child. Okay. Good. Cái này tốt. Who else? Ai nữa? Sorry, I have to check the Vietnamese translation, the English translation. Sương is the next person. Yeah. The stanza 122. Buddha are made happy by the choice of men. They sorrow, they lamp when being suffer. By bringing joy to being, then I please the Buddha also. By wounding them, I wound the Buddha too. And very good. Thầy nói tốt. Nga next. Yeah. Even those
Nay ta chịu không chịu nổi một chút không. It's mixing a little bit in the Vietnamese and the English translation, but her is it's not happy chance if when condemned to death, a man is free, his hand cut off in ransom for his life, and it is not happy chance if now to escape hell I suffer only misfortune of a human state. If even this my present hand are now beyond my strength to bear, why do I not cast off my anger, cause of future sorrow in fairness tournament? This I see also have another stanza even better. Okay. Thầy nói ok, đọc ấy. She say every single sentence is good. It's good. She say all the stanza in chapter 6 is teaching us a lot. It's all for us to learn, but she cannot do any of it. What else? Who else? I'm here. Min is also chat on Facebook. He also see the live on Facebook at home. I have one question on their stanza, and last time me and Lin discussed, but not so clear. Just 1 second, I look to the stanza again. I just remember, I translate this roughly. The stanza where I say, the Buddha and okay, before all those, not one of them equals. Yeah, we start offering made to those with love in mind reveal eminence of living being. Merit that occur from faith in the Buddha showed in turn the Buddha eminence. Although not one of them equals to the Buddha, who are the ocean of perfection, because they have a share in bringing for enlightenment. Bin may be like to Buddhas. If of such a garden of supreme excellence, a tiny part appear in a certain bin, the three words made in offering to them would be very little thing. Tại vì cái câu I translate to Vietnamese. Which stanza? 115 to 116, 117, 115 to 117. Chúng sanh không số lượng, nếu cúng dường tất cả, nhờ vậy mà nhận được phước đức lớn vô biên. Công đức Phật vô lượng, nhờ cúng dường Đức Phật cũng được phước không lường. Chư Phật và chúng sanh tất cả đều giúp ta thành tựu được hạnh Phật.
song không chúng sinh nào có thể so với Phật, vì biển công đức Phật vốn vô lượng vô biên. Tuy vậy với chúng sanh có chút ít công đức thì ba cõi hợp lại cũng không đủ, không đủ để cúng dường. It's more like 17 is the main question here. It say that even though the merit of the Buddha is like an ocean of merit, so none of the being can compare to the Buddha. But even with a little one goodness of being, the three worlds gathering is not to make offering to them. This would be very little. You didn't understand that? It's more because last time I say that if one good deed of being or the offering in the three realm gathering together is not enough to make an offering to that. And Ling said the merit of the Buddha is very big, like ocean. And if we gathering all the sentient merit together, so it's equal to the Buddha merit in the three realm. That's what it says. Gathering the sentiment of three realm merit is equal to the merit of the Buddha. What did you say? I just asked her what it meant. I didn't say anything. No, but what was your understanding? I forgot. My understanding that's the sentiment cannot compare to the merit of the Buddha, but even one good deed that they have, the gathering offering of three realm is not enough to make an offering to that. That's how I understand directly from text. You're both not exactly correct. Cả hai đều không phải, không đúng. So that's good. Thì là tốt. He says, I think if I remember the Tibetan, Yunten Jatso Taipe Sangin Nam the Gun Manam, wait. Nana Tella Tikpatsam si Gasila, Nana Tella Chudin, the Kamsum Pulyang Chungwarju, something like he says, it's not the merit, it's the qualities. He's talking about the qualities. Đức hạnh. Wait, 117, right? Oh, it's difficult to find it. Yeah. Type, Yeah. 15, 16. 17 is Yeah, he says, Yunten chok chok chikbui, Yunten chache, Yunten shetam gashigla. He says, now the Buddha has the gathering of supreme qualities. It's not like the Buddha has one good quality, two good qualities. Buddha's body, speech, and mind now I are understand. supreme, and it's like ocean. Yeah. And so, of course, someone who has oceans of such qualities, they deserve our offering. But even if someone has only a small part of that qualities, not all of those qualities, even just a small part of that qualities, if we offer the entire world to three realms to this person who has very small qualities that is similar to the Buddha, it's still small. He says the offering is too small. Yeah. Tại cái câu đó hai đứa hiểu không có đúng. Ở đây có nghĩa là cái phước báo ấy, cái công hạnh á, cái công đức hạnh á, dùng từ là đức hạnh á, đức hạnh của Đức Phật là nó tối thượng và nó lớn rộng như là như là biển rộng vậy, nó không thể đo lường. Và chính vì cái đức hạnh đó của Đức Phật đó, cho nên mình cúng dường, mình tôn trọng, tín tâm và mình cúng dường. Nhưng mà đối với chúng sanh á, chỉ cần có một phần nhỏ xíu đức hạnh như Phật thôi, có nghĩa là Phật đức hạnh rộng như biển vậy đó, chúng sanh chỉ, bây giờ mình lấy ví dụ giống như một giọt nước thôi của đức hạnh đó thôi, thì khi mà chúng sanh có đức hạnh, trong những chúng sanh đó mà một chúng sanh có đức hạnh nhỏ như vậy thì
phẩm vật cúng dường của ba cõi hợp lại cũng không đủ để cúng dường cái đức hạnh đó. Yes. So that is that. What is your favorite stanza, Luang? That's one. That's good. Thầy hỏi câu nào em nghĩ So nhất? that's the 6th chapter. And Yeah. the things that you learn in this chapter, you'll not learn anywhere else now. Đây là cái chương 6 và cái vấn đề ở đây là những cái gì mình được học ở trong chương 6 này mình sẽ không có thể học ở một nơi nào khác nữa. It's almost a crime that the world of psychology, that the world of philosophy and the modern world does not recognize the beauty of this chapter. Nó giống như là một cái tội ác vậy đó, giống như một sự phạm tội mà cái thế giới của hiện đại, thế giới của tâm lý học á, họ không thấy được cái sự đẹp đẽ, cái sự tuyệt vời của chương 6 này. Of course, there are many religious aspects to it, but then there are also many scientific approach to it too in this chapter, and these are so wonderful. Đương nhiên là trong chương 6 này nó cũng có cái khía cạnh về tôn giáo trong đó, nhưng mà nó cũng có khía cạnh về và chứng minh được về khoa học trong này, và nó làm cho chương này rất là tuyệt vời. Giống cái câu nào đó thì không nhớ, nhưng mà người ta không nhận ra cái bộ phận trong người á, vì chúng là nơi bao đâu đứng của bệnh, mình không giận nó, còn mà bao nhiêu ở ngoài họ làm cái tác động gì mình đó, còn mình giận mà mình cứ thương nó, mình lo cho nó muốn chết luôn, mà nó hại, nó là chính thức hại mình, là chết chung gì cái trái tim đó, còn mình không giận, mình đi giận ngồi không à. Thì câu nó rất là sâu sắc luôn. Nga have one very famous stanza, and she cannot remember the number. I just translate it. We don't get anger with the liver, the intestine, the organ inside. Even those organ bring the suffering of illness to us. It's harming us. It makes us suffering. But the other but we only angry and in anger with the those who outside, who actually not bring harm to us. Not really, not bringing harm, but they have no choice. Không phải là họ không thực sự đưa họ tổn hại mình, họ đem đến tổn hại cho mình, đối tượng bên ngoài nha, mà tại vì họ không có sự lựa chọn. Stanza number 22. Good choice. Thầy nói chọn lựa tốt. Mình đi đó xong rồi cái mình cảm thấy không có gì nó bằng cái đó để mình giận nữa, nó bớt đi cái giận dữ gì xung quanh những cái mà còn nó không có quan trọng lắm. She say because when we contemplate on that stanza, there's nothing more to be angry, because this is the inside is more worse, so the outside is nothing to us. Okay, it's good. Rumijela, do we hold pause from chapter after the chapter 7, after chapter 6, or we continue?
Why? The last time you say it, we Oh, start from chapter 6, and then we okay. Start with the life of the history of Buddhism. yeah. Is that it or something else? I think you want us to start the history of Buddhism first. Oh, good. Where are you in the history of Buddhism now? I stopped. Hmm? They got distracted when they see record a video. They want you to teach it. But which sessions you finished? I cannot remember, but it's just link says session 4. Oh, it's just getting interesting now. Thầy lần trước thầy nói là sau chương 6 mình ngừng rồi mình bắt đầu mình qua cuộc đời của lịch sử Đức Phật, lịch sử Phật giáo. Rồi thầy hỏi là mình đã học tới phần mấy rồi. Thì em nói là mình ngừng rồi tại vì mọi người không có tập trung lúc mà nghe cái khâu lại. First, Tại vì second. mọi người nói chuyện rồi này kia nữa. Yeah. Cho nên em nói thầy là em ngừng thì thầy hỏi là tới đâu rồi, nói tới bài thứ 4 rồi thì thầy nói là nó bắt đầu vào phần thu hút rồi. Thú vị. Yeah. First, second, third videos are so boring. Tại vì phần 1, phần 2, phần 3 nó rất là chán. I think Thầy nghĩ vậy. very boring for Nga. Thầy nghĩ là nó chán thì nghe. But maybe wait, let me see which one is the third fourth session, right? Fourth session. Okay. Oh yeah. Fourth, fifth session, then slowly it becomes more and more interesting. Thầy nói là phần 4 cái này là nói gì? Yeah. Phần 4 tới phần 5 thì từ từ bắt đầu nó càng hứng thú hơn. Thú vị hơn. After the Buddha leaves his his palace, after Buddha begins to leave, then it becomes very interesting. I really like it. But anyway, you see. Sau khi Đức Phật từ bỏ hoàng cung thì nó bắt đầu nó sẽ có rất nhiều cái sự thích thú hơn. Then maybe that's good. We don't continue into the 7th chapter. I forgot. Yeah. We finish that first then. Yeah. Tại vì nó tốt là có thể nó tốt là mình không tiếp tục chương 7 của nhập Bồ Tát Hành và mình tiếp tục với cuộc đời Đức Phật, lịch sử Phật giáo. Yeah. But in the meantime, you think after one session with you, should we have half an hour before we finish? Then we have someone to do presentation. We just pick in a name, and then that person have to do presentation. With each session? No, not each session. For example, we have 32 from chapter 1 to chapter 6. So we start to do presentation. The next session we have, for example, we start to do a presentation on chapter 1. And then after the session you're teaching, so we have 30 minutes. For example, normally you have 3 hour teaching. So you teach for 2.5 hours. So we have 30 minutes for that person before the ending, for that person to presentation on chapter 1. So we do that. I don't understand. I thought you wanted now. No. I thought now you wanted no
online teaching for a while and you want to finish the life of the history of Buddhism. Okay, we got confused now. Yeah. I say No, they more interest first. They more interest you to teach life on the history of Buddhism. That's the problem. They don't focus when I play the record. I will think about it. Thầy nghĩ nghĩ vậy. Yeah. It's a lot of work. Tại vì nó nhiều việc cho thầy. Yeah. Actually, it's not, but it's just that these days, I'm not being able to manage my time properly. Tại vì nó không phải là việc nhiều, nhưng mà tại vì trong thời gian này thầy không có thể sắp xếp thời gian của thầy được. And I keep forgetting meetings, and I keep sometimes I have 2 meetings at the same time now, and it's not nice. Tại vì thầy thường bây giờ thầy đang bị thường quên cái hẹn, rồi thầy hay trộn lẫn 2 cái hẹn cùng một giờ, nên nó không có tốt. But yeah, if you Maybe we put more rule into the session of so we have more discipline rule setting, so people no talk, no phone, no go anywhere. With more disciplines, and maybe people more focus. are they talking on phone? No, sometimes they have phone in front of them, because sometimes we use that to read in sutra, and messages come in and they got distracted. Oh, then you have to prepare papers for them. Cho nên thầy nói là phải tại vì mọi người tụng kinh trên điện thoại á, cho nên điện thoại đây, cho nên khi mà mình mở video thầy giảng á, thì giống như có tin nhắn hay gì mọi người bị phân tâm, cho nên thầy nói là vậy thì nên in ra bản kinh cho mọi người tụng. Some discipline is good. Và có một chút xíu kỷ luật thì nó sẽ tốt hơn. Nó sẽ tốt. Vietnamese people like discipline. I see that. Và người Việt mình rất là thích kỷ luật. Thầy thấy được điều đó. Little bit discipline is good. Yeah. Cho nên nếu mà con I'm not going to translate. Nga is going to have problem without her phone. Tại vì chị Nga sẽ có vấn đề nếu mà chị không có điện thoại của chị. And Phung. Và chị Sương cũng vậy. No, Sương have no problem with phone. Not Sung, Phung. Phượng. Thầy nói Phượng, thì đó không phải Sương mà thầy nói Phượng. Phượng sẽ có vấn đề nếu không có điện thoại. But anyway, these things you cho nên mình phải ngồi, thầy nói là mình phải tự ngồi xuống thống nhất lại cái kỷ luật như thế nào. You and Lian, you discuss and see what is the best to do. Yeah. Mọi người với Liên bàn lại rồi cái gì làm như thế nào tốt nhất. So you can then sometimes we just have if that's the case, we have discipline, so sometimes we just need to have a session with you, a small session, short session on review from chapter 1 to chapter 6. If we don't do that, then people might forget, or they just give listening but no contemplation involved. No, don't worry. We really need some retreat actually. Tại vì em nói là em hỏi thầy là tại vì có nghĩa là nếu mà mình bàn về cái kỷ luật rồi mình coi video thầy khâu lại rồi đó, thì mình không cần thầy giảng trong thời gian này nữa, thì thầy sẽ tạm ngưng với mình một thời gian cho mình xong cái lịch sử Phật pháp đi. Thì em hỏi là vậy mình có nên có một thời ngắn với thầy để mà ôn lại mỗi chương không? Tại mỗi người phải tại vì mọi người chỉ đọc rồi nghe thôi chứ không có tư duy.
để hiểu. Bồ Tát hạnh từ chương 1 tới chương 6 mình phải tư duy và phải trình bày lại cho thầy. Thì thầy nói là cái đó không có, nó không quan trọng đâu, mà nó quan trọng là mọi người phải có cái thời nhập thất với thầy để học, ôn lại chương nhập Bồ Tát hạnh. Yeah. Can you do live simultaneous translation, you or Lien? On what? When I'm saying something, can you translate it simultaneously? No. No, because we are going to have a Bodhisattva Project 2 retreat soon. I don't know when, but soon. And in those retreats, we will go through the chapters, the ways of Bodhisattva for 2 days and try to contemplate. But there is only live sort of simultaneous translations, no like this. Thầy hỏi là em hoặc là Liên có thể dịch trực tiếp được không? Dịch miệng á, có nghe thầy nói ra dịch liền, thầy nói ra dịch liền á. Thầy nói không được, tại vì thầy sắp có cái thời nhập thất 2 ngày với lại những thành viên của dự án Bồ Tát 2 của thầy á, gọi là ôn lại nhập Bồ Tát hạnh với lại tư duy trong 2 ngày. Anyway, good. So they want the Buddha Shakyamuni, what is the history of Buddhism to be live? Vậy thì mọi người muốn là coi lại cái lịch sử Đức Phật đó là thầy đã thâu sẵn rồi, dịch lại mình định kỷ lục ra thôi, hay là muốn thầy giảng lại trực tiếp? They say you are too busy, so we can set a discipline and then rule, and then we watch in live video. Try that. Yeah, thầy nói thử như vậy. We will still gather once a month. Nhưng mà mình vẫn gặp thầy giảng cho một tháng một lần. Yeah. And I only talk for 1 hour, not more than that. Và thầy chỉ giảng 1 tiếng thôi, không hơn 1 tiếng nữa. Yeah. About the videos that you have watched about some parts of life of the Buddha. Có nghĩa là mình nghe lịch sử Phật pháp xong rồi đó, thì 1 tháng sẽ gặp mình 1 lần 1 tiếng, sẽ nói về trong cái mà mình đã học rồi, và nói về về Đức Phật. Yeah, that's good. Maybe that's good. Yeah. So we also do a presentation on that because people need to at get the end of this, each person needs to present. That's normal. Okay. Và sau khi kết thúc cái phần lịch sử Phật pháp á, thì mỗi người đều phải giống như lần trước làm bài tập á, là phải trình bày về cái đó, về cuộc đời lịch sử Phật giáo. Yeah. You can start with the video today. Watch today. Now, after I will go now. Then you start watching. Yeah. Thầy nói là bữa nay có thể bắt đầu lịch sử Phật giáo. Sau khi thầy đi thì mình bắt đầu lịch sử Phật giáo. Có nghĩa là thầy hết giờ thì xong rồi. You have seen the homework that people post on the group? Yes, I'll put a like. Hỏi thầy có thấy cái bài tập mọi người đăng live lên trên mọi người thâu rồi bỏ lên group không? Thì thầy nói là thầy thấy rồi, thì có bấm like. Nếu như chị Sương với chị Nga đi biển rồi. How did that feel? Thì cái đó cảm giác như thế nào? Khi làm bài tập ở biển, nhưng mà làm đánh cá cũng làm bài tập. Báo cáo thầy. Most of them only do one. There are 3 parts of. Nhưng mà nói là phải cho em biết mà. Most of them only do one plus 3 parts, and some do 2, but they not let us know. Để hỏi là có cảm giác sao? Nga cannot able to look at the meat in
in the butcher, in the supermarket, because it gives her dizzy. It made her dizzy. Yeah. And scared. How was at the beach? Sorry? How was it at the beach and harbor? Còn ở biển thì sao? Đi ra biển thì sao? Là tại vì nó không được phước báo, nó giống như là nó muốn, giống như nó như mình muốn làm một cái gì đó mình còn có khả năng làm được, như nó muốn làm nó cũng không làm được. Thì lúc là tội nghiệp cái đó. Sơn say this see that the sea creature, they are suffering and feel sorry for them because they don't have the merit for that to be like us. And even for us, if we want to do something, we're able to, but for them, they cannot. They have no choice. That's good. Thì nói đó tốt. Next time you go to beach picnic. Lần sau mình phải đi ra biển tổ chức picnic rồi đó. Remember that. Và em hiểu sai ý thầy nói là nếu mà lần sau mà mọi người đi ra biển mà ăn picnic á thì nên nhớ điều đó. Have fun, but remember that. Cứ vui chơi nhưng mà phải nhớ điều đó, có nghĩa là nhớ tới nỗi khổ của chúng sanh ở biển. Yeah. Did anybody pray? Có ai cầu nguyện không? Nga and Sương have. Because they actually cheated. They go to the beach in Unsa. It's 2 hours from here, and that day was because there was a Tibetan monk. They do mandala, so they scarf the mandala in the sea. So they're not really intent. That's okay. No problem. That's no problem. If you keep thinking like this, then it will change our perceptions a lot. Tại vì nếu mà mình tiếp tục có cái suy nghĩ như vậy, có nghĩa là nghĩ đến cái nỗi khổ chúng sanh và nghĩ đến sự quan trọng chúng sanh đối với Phật, thì từ từ cái nhận thức của mình nó sẽ thay đổi. Nga say right at the moment you given us this the 3 homework, it's actually changing ourselves. That's good. All right. Yeah. So we have finished early today, and yeah. Can we start with the video? Yeah. Good. Do that. Thì thầy sẽ xong với mình hôm nay sớm, nhưng mà sau khi thầy đi thì mình nghỉ tí xíu rồi mình trở lại mình học lịch sử Phật giáo. Yeah. Yeah. So don't watch for too long. You know? Thầy nói là đừng có coi lâu quá. Yeah. What I mean is don't watch 1, 2, 3 video and right next after another. We're not able to do that in one day. Only one video, we cannot finish one day. Okay, yeah. That's good. Thầy nói là không có coi 2-3 video trong một ngày, mà chỉ một cái video thôi. Em nói là mình một video còn một ngày còn xong nữa. So first we will discuss with the discipline here first. Set a rule here for now. Don't make it like monastery too. Đừng có, trước tiên là mình sẽ bàn về cái luật ở đây như thế nào, về cái kỷ luật ở đây như thế nào, nhưng mà thầy nói là cũng đừng làm nó giống như là tu viện. If you're going to take people's phone away, then
You should have a break every maybe after every 40 minutes, 45 minutes for them to check their phone for 5-10 minutes. Yeah. Nếu mà mình ra cái luật là mình sẽ mọi người không được dùng điện thoại á, thì thu điện thoại á, thì mình nên có cái sự nghỉ ngơi sau 40 phút và mọi người có 5-10 phút để mọi người có thể dùng điện thoại. Chỉ 50 phút thôi. Yeah. Right? Do that. Yeah, thầy nói nên làm như vậy. Nga smiling now. She very happy with your suggestion. I know, I did that for Nga. Em nói là chị Nga bây giờ rất là vui, tại vì khi mà thầy ra cái ý như vậy, thầy nói thầy biết mà, thầy làm cái đó là gì chị Nga mà ra ý kiến cho chị Nga. Or else next teaching session, Nga will suddenly have a headache or stomach pain, or her great grandmother will die and then she cannot come. Chứ nếu không là cái phần buổi học lần sau á, tự nhiên chị Nga sẽ bị đau bụng, bị nhức đầu, hay là bà cố cái gì Nga tự nhiên không tới. They have some question for you, Rumshila. Yes, bring it. Yeah. Mọi người có câu hỏi. Yeah. Soon have the question when she reciting the daily practice prayer for booklets from our center. She have no problem, but when she reciting refuge at sadhana, continually reciting, then she have a very strong headache in her head. Strong headache. Yeah. Sung. Yeah. Nga is also the same. Is that when we practice wrong? No, that's really good. Thầy nói đó rất là tốt. Make it very short. Cho nên bây giờ làm ngắn lại, hành trì ngắn lại. How long are they doing the refuge? Một lần mọi người trì quy y là bao nhiêu lâu? Sometimes 3 mala or 7 mala. Too long. Thầy nói dài quá. For headache people, it's too long. Đối với những người bị nhức đầu thì nó dài quá. Do until you're about to have headache. Chỉ cái trì tụng tới khi mà mình gần bị nhức đầu. Then recite some prayers or get up, look at the side window, just. Rồi tụng kinh giống như trở lại kinh hành trì mỗi ngày á, hay là đứng dậy rồi đi ngắm phong cảnh được, rồi xong trở lại. Yeah. Drink some iced tea. Drink some iced tea. Nice tea, rồi uống whatever you want. Ngon. Thì uống cái gì ngon á, cái gì được. You can drink iced tea if you want. Nếu mà uống trà đá thì uống, nếu mà uống thì uống. Yes. And then start again. Và sau đó bắt đầu trở lại. Also, when headache happens, think that it is purifying your negative karma. Và khi mà mình bị nhức đầu á, có nghĩa là khi mình trì tụng mà mình bị nhức đầu á, thì phải nghĩ là đây là tại vì thanh tịnh được nghiệp bất thiện của mình. Especially your negative karma of our negative karma of disrespecting those who deserve our respect. Đặc biệt là cái nghiệp bất thiện của mình là cái nghiệp không tôn trọng hay là phỉ báng những vị mà đáng lẽ phải được sự tôn trọng của mình. We have all done that. Tất cả chúng ta đều làm những điều đó. We all have that karma. Tất cả chúng ta đều có cái nghiệp bất thiện đó. You can use your headache thinking that, oh, not only my negative karma, but then the negative karma of all sentient beings' headache is finished by my headache. Và mình có thể cộng với lại cái phần là khi mà mình bị nhức đầu như vậy
thì mình nghĩ là hãy dùng cái sự nhức đầu đó và nghĩ là tất cả cái sự nhức đầu của tất cả chúng sanh, thông qua sự nhức đầu của mình, tất cả chúng sanh không còn bị nhức nữa, có nghĩa là quán đổi á. Không bao giờ bị nhức đầu nữa. Try that. Thử như vậy. Then we talk again. Và sau đó mình sẽ bàn tiếp. What else? They have some private questions, so they want to stop the live and ask you. Do that. Phải nói làm vậy. So I stop the record. Yes.